Hãy tưởng tượng bạn đang nhìn chằm chằm vào số dư tài khoản ngân hàng của mình, nhìn con số đáng thương đó như đang chế nhạo bạn ngay trên màn hình điện thoại của bạn. Có thể là khoảng 180 triệu đồng, cũng có thể chỉ khoảng 2 triệu đồng nếu đó là một tháng tạm gọi là ổn đối với bạn. Dù là con số nào đi chăng nữa, thì việc kiếm được 25 triệu đồng đầu tiên cũng khó khăn chẳng khác gì leo lên đỉnh núi Everest bằng dép xỏ ngón. Trong khi đó thì trên mạng một số chuyên gia tài chính lại nói với bạn rằng một khi bạn đạt được 250 triệu đồng đầu tiên thì 250 triệu tiếp theo sẽ đến nhanh gấp đôi, và bạn chỉ biết cười nhạt trong đầu. Chà, đúng rồi đấy, nói câu đó thử với hóa đơn tín dụng của tôi xem. Nhưng đây mới là điều có thể khiến bạn bất ngờ. Những người đó không nói dối bạn, thậm chí họ còn chưa nói hết sự thật về việc mọi thứ sẽ dễ dàng hơn đến mức nào sau cục mốc đó. Tâm lý học và toán học đằng sau lý do vì sao 25 triệu đồng đầu tiên khó hơn rất nhiều so với 250 triệu tiếp theo không phải là mấy câu động viên sáo rỗng. Đây là khoa học lạnh lùng và khắc nghiệt, thứ mà đa số mọi người không bao giờ hiểu ra, và đó chính là lý do vì sao rất nhiều người vật lộn với tiền bạc cả đời. Tên tôi là Quý và tôi dành rất nhiều thời gian để suy nghĩ về một câu hỏi: tại sao lại có những người tạo dựng tài sản một cách tương đối dễ, trong khi những người khác làm việc quần quật cả đời mà chẳng có gì để chứng minh. Nếu bạn cảm thấy mệt mỏi vì bản thân giống như đang chạy trên một chiếc máy chạy bộ tài chính, thì hãy nhấn theo dõi tôi, bởi vì chúng ta sắp cùng nhau đào sâu vào cuộc chiến tâm lý đang diễn ra trong chính não bộ của bạn mỗi khi cố gắng tiết kiệm tiền. Được rồi, trước khi đi vào những phép tính khô khan chứng minh về điều này, tôi muốn hỏi bạn một câu. Khi bạn nghĩ về những người giàu, bạn hình dung ra sao về điều đó? Có thể là một người chưa bao giờ lo lắng về tiền bạc, hoặc một người bẩm sinh đã biết tiết kiệm tiền và đầu tư, hoặc là một người sinh ra đã có một gen tài chính đặc biệt mà rõ ràng là bạn không có. Nhưng sự thật, và có thể sẽ khiến bạn khó chịu một chút, là sự khác biệt giữa người xây dựng được tài sản và người không làm được điều gì đó gần như không liên quan đến mức thu nhập. Nó liên quan đến việc họ hiểu và kiểm soát được những lực tâm lý vô hình đang âm thầm chống lại mình. Não bộ của bạn, đúng vậy, chính là não bộ của bạn, được lập trình để phá hoại thành công tài chính của bạn, và tôi không hề nói quá đâu nhé. Các nhà thần kinh học đã nghiên cứu điều này rất kỹ càng. Có một khái niệm gọi là chiết khấu thời gian, tiếng Anh còn được gọi là time discounting, tức là xu hướng não bộ coi trọng phần thưởng ngay bây giờ hơn rất nhiều so với lợi ích trong tương lai. Nói đơn giản cho người mới dễ hiểu rằng não bộ bạn thích sướng liền và rất ghét chờ đợi. Hãy nghĩ như thế này nhé. Não bạn thấy việc chi khoảng 1.200.000 đồng cho bữa tối hôm nay là cực kỳ hấp dẫn, nhưng việc để dành 1.250.000 đồng đó cho bạn trong tương lai thì hoàn toàn không có cảm xúc gì cả. Nhưng đây mới là phần thú vị thật sự. Chính cơ chế tâm lý khiến việc tiết kiệm 25 triệu đầu tiên trở nên gần như bất khả thi, lại là thứ khiến việc tích lũy 250 triệu tiếp theo trở nên dễ dàng hơn rất nhiều nếu bạn biết cách tận dụng nó thay vì chống lại nó. Trong nội dung tiếp theo của tôi, chúng ta sẽ phân tích những rào cản tâm lý cụ thể đang giữ bạn mắc kẹt, và chỉ cho bạn cách biến não bộ, kẻ thù tài chính lớn nhất của bạn, thành công cụ xây dựng tài sản mạnh mẽ nhất. Rào cản đầu tiên mà bạn đang đối mặt là thứ mà các nhà tâm lý học gọi là hiệu ứng tiền nhà, House Money Effect. Tức là não bộ đối xử khác nhau với tiền tùy vào cách bạn có được nó. Tiền bạn kiếm được từ lương hàng tháng thường mang cảm giác nặng nề, quan trọng và khó tiêu. Nhưng tiền bạn tình cờ móc ra từ túi quần cũ, tiền được hoàn lại hay vài trăm nghìn được cho thêm, lại tạo ra cảm giác hoàn toàn khác. Não bộ của bạn xếp lại số tiền đó là tiền tiêu vặt, và vì bạn tiêu nó rất dễ dàng, thường là vào những thứ mà sau đó bạn chẳng nhớ mình đã tiêu vì điều gì. Đúng là một tâm lý thú vị. Đây là lý do vì sao mà hầu hết mọi người không bao giờ tích lũy được tài sản, ngay cả khi họ có mức thu nhập tương đối ổn định. Họ đang phân loại tiền bạc theo những cách âm thầm phá hoại chính thành công tài chính của họ. Về mặt logic, mỗi đồng tiền nên được đối xử như nhau bất kể nó đến từ đâu, nhưng não bộ bạn thì không làm như vậy. Nó liên tục chơi những trò kế toán tâm lý kỳ quặc, khiến bạn lúc nào cũng trong tình trạng túng thiếu, dù trên giấy tờ bạn không hề nghèo. Và vẫn chưa hết, có những kịch bản về tiền bạc được chôn sâu trong tiềm thức của bạn nữa. Đây là niềm tin về tiền đã được lập trình vào đầu bạn từ khi còn nhỏ, và chúng đang điều khiển toàn bộ đời sống tài chính của bạn, dù bạn có nhận ra hay không. Có thể bạn lớn lên trong một gia đình mà bố mẹ thường xuyên cãi nhau vì tiền, và thế là theo thời gian, não bộ bạn liên kết tiền bạc với xung đột và căng thẳng. Có thể bạn đã nghe những câu như
này con, nhà mình không đủ khả năng mua thứ đó đâu. Hoặc sâu hơn nữa, não bộ bạn thực sự tin rằng không phải là kiểu người xứng đáng với những điều tốt đẹp. Hoặc cũng có thể bạn lớn lên trong một gia đình mà tiền bạc chưa bao giờ được nhắc đến. Không ai dạy bạn nói về tiền, không ai dạy bạn quản lý tiền. Và kết quả là bạn hình thành một cảm giác xấu hổ, mơ hồ mỗi khi nghĩ đến việc tích lũy tài sản. Cứ như thế, mong muốn có sự an toàn tài chính đồng nghĩa với việc bạn là người tham lam hoặc nông cạn. Những kịch bản vô hình này đang đưa ra những quyết định tài chính thay cho bạn mỗi ngày. Và điều đáng nói là đa số mọi người sống cả đời mà không hề nhận ra sự tồn tại của những kịch bản đó. Điều thực sự đáng sợ hơn là thế này: bộ não của bạn được tiến hóa để giúp bạn sống sót, chứ không phải để bạn làm giàu. Trong hàng nghìn năm, những người sống sót là những người nhanh chóng chộp lấy tài nguyên khi chúng xuất hiện. Bởi vì không có gì đảm bảo rằng ngày mai chúng vẫn còn tồn tại. Bộ não của bạn vẫn đang chạy trên phần mềm cổ xưa đó. Nó luôn ưu tiên sự thỏa mãn ngay lập tức thay vì những kế hoạch dài hạn. Vì vậy, khi bạn cố gắng tiết kiệm tiền, thực chất bạn đang chống lại hàng triệu năm lập trình được tiến hóa. Bộ não của bạn đang gào lên: tiêu đi, ngay bây giờ. Nếu ngày mai không còn thức ăn thì sao? Nếu chỗ ở biến mất thì sao? Nếu cơ hội này không bao giờ quay lại thì sao? Trong thế giới hiện đại, những suy nghĩ đó hoàn toàn phi lý, nhưng bộ não của bạn không biết điều đó. Đây chính là lý do vì sao việc xây dựng 25 triệu đồng đầu tiên lại giống như một trận chiến cam go đến vậy. Bạn không chỉ đang chiến đấu với hoàn cảnh hay mức thu nhập của mình, bạn đang chiến đấu với chính bản năng sinh học của bản thân. Mỗi lần bạn chọn tiết kiệm tiền thay vì chi tiêu, bạn đang đi ngược lại mọi bản năng mà bộ não đã phát triển trong suốt hàng thiên niên kỷ. Và đúng như bạn nghĩ, bộ não của bạn sẽ chống lại trên từng bước đường đi. Nhưng đây là lúc mọi chuyện trở nên thật sự thú vị. Một khi bạn đạt được một ngưỡng tâm lý nhất định, một điều gần như kỳ lạ sẽ xảy ra với bạn. Bộ não của bạn không còn coi việc tiết kiệm là sự thiếu thốn nữa, mà bắt đầu coi nó là một thành tựu. Những cơ chế tâm lý từng chống lại bạn đột nhiên đảo chiều và bắt đầu hoạt động có lợi cho bạn. Các nghiên cứu vấn đề này thực sự rất đáng chú ý. Có một khái niệm được gọi là tự hiệu quả, tức là mức độ bạn tin vào khả năng thành công của chính mình. Khi bạn chưa tiết kiệm được đồng nào, ý nghĩa có được 250 triệu đồng dường như là điều khoản bất khả thi. Não bộ của bạn thậm chí không hình dung nổi viễn cảnh đó và vì thế nó không cố gắng. Nhưng một khi bạn đạt được 25 triệu đồng đầu tiên, mọi thứ bắt đầu thay đổi, không chỉ dừng lại ở đó. Bộ não của bạn đột nhiên có bằng chứng rõ ràng rằng bạn là người có thể tiết kiệm tiền. Đây không phải là những máy hiệu ứng tâm lý tạo cảm giác dễ chịu cho bạn tự an ủi bản thân. Đây là sự thay đổi hành vi có thể đo lường được, đã được nghiên cứu và ghi nhận. Những người tiết kiệm thành công 25 triệu đồng đầu tiên có khả năng tiết kiệm được 25 triệu đồng tiếp theo cao hơn gấp nhiều lần so với những người chưa từng tiết kiệm được đồng nào. Cảm giác này giống như việc não bộ của bạn đang viết lại toàn bộ câu chuyện về con người bạn. Bạn là ai và bạn có đủ khả năng làm được điều gì? Và đây là lúc toán học bắt đầu trở nên thực sự thú vị. 25 triệu đồng đầu tiên gần như phụ thuộc hoàn toàn vào hành vi. Bạn có chi tiêu ít hơn thu nhập của mình hay không? Nhưng một khi bạn đã có tiền để dành, lãi kép bắt đầu phát huy tác dụng. Lãi kép là tiền sinh ra lãi, rồi phần lãi đó tiếp tục sinh ra lãi nữa theo thời gian. Ngay cả với mức lợi nhuận khiêm tốn, tiền của bạn bắt đầu sinh lời, rồi phần tiếp còn lại tiếp tục sinh lời nhiều hơn. Và cứ thế lặp đi lặp lại. Bây giờ hãy để tôi chỉ cho bạn cách cơ chế này vận hành bằng những con số thực tế nhé. Những con số có thể thay đổi hoàn toàn cách bạn nhìn nhận mọi quyết định tài chính trong phần đời còn lại. Giả sử bạn tiết kiệm chỉ 2,5 triệu mỗi tháng. Tôi biết, có thể lúc này bạn nghĩ rằng 2,5 triệu thì chẳng khác gì 25 triệu khi nhìn vào ngân sách hiện tại của mình. Nhưng hãy kiên nhẫn nghe tiếp, vì phép toán sắp tới sẽ trở nên cực kỳ khó tin. Với 2,5 triệu mỗi tháng, bạn sẽ mất đúng 10 tháng để tiết kiệm được 25 triệu đồng đầu tiên. 10 tháng nói không với thứ bạn rất muốn mua, 10 tháng cảm giác như chẳng tiến bộ gì cả, và 10 tháng bạn bè nghĩ bạn bị điên vì bạn không còn chịu đi ăn ngoài như trước nữa. 10 tháng đó dài như vô tận, bởi vì não bộ bạn liên tục nhắc nhở bạn về tất cả những thứ bạn có thể mua thay vì tiết kiệm. Nhưng đây là lúc mọi thứ bắt đầu đổi chiều. Vẫn 2,5 triệu mỗi tháng đó, nhưng sau khi bạn đã có một khoản tiền bắt đầu sinh lời, mọi thứ hoạt động hoàn toàn khác. Giả sử bạn tiếp tục tiết kiệm 2,5 triệu mỗi tháng, và lúc này khoản tiền của bạn đang tạo ra lợi nhuận đầu tư khoảng 7% mỗi năm. 7% mỗi năm, mức lợi tức trung bình dài hạn không phải lúc nào cũng có, nhưng thường được dùng làm cột mốc tham chiếu phổ biến. Không có gì điên rồ ở đây cả, chỉ là mức lợi nhuận cơ bản mà thị trường tài chính đã thể hiện trong nhiều thập kỷ. Lúc này để kiếm được 25 triệu đồng thứ hai, bạn chỉ mất khoảng 9 tháng.
thay vì 10 tháng như ban đầu. Não bộ của bạn gần như không nhận ra sự khác biệt, nhưng mô hình đã bắt đầu. Vì vậy, 25 triệu thứ 3 sẽ mất khoảng 8 tháng rưỡi, 25 triệu thứ tư sẽ mất chưa đến 8 tháng, và đến khi bạn đang tiến gần mốc 250 triệu đồng, bạn sẽ mất chưa đến 6 tháng để tích lũy thêm mỗi 25 triệu tiếp theo. Nhưng đây mới là điểm mà khiến hầu hết mọi người vỡ óc. Bởi vì lúc này chúng ta không chỉ nói về thời gian nữa, chúng ta đang nói về thực tế rằng tiền của bạn đang làm việc chăm chỉ hơn cả bạn, trong khi bạn đang ngủ, trong khi bạn đang đi làm và than phiền về sếp, và trong khi bạn thức khuya xem phim, lướt mạng cho hết đêm, thì cái khoản đầu tư của bạn vẫn đang âm thầm sinh lời. Khi bạn tiết kiệm và đầu tư được 250 triệu đồng, một điều thực sự đáng kinh ngạc đã bắt đầu xảy ra. Khoản đầu tư của bạn tạo ra đủ lợi nhuận để gánh vác phần lớn công việc. Với mức lợi nhuận 7% mỗi năm, 250 triệu đồng của bạn đang tạo ra khoảng 17,5 triệu đồng mỗi năm, mà bạn không cần phải làm thêm bất cứ điều gì. Điều đó giống như việc bạn nhận được gần 2 tháng tiết kiệm 2,5 triệu mỗi tháng, hoàn toàn miễn phí. Giờ thì bộ não của bạn bắt đầu hiểu ra, bạn bắt đầu kiểm tra số dư tài khoản đầu tư của mình không còn bằng nỗi sợ nữa, mà bằng sự hào hứng thực sự. Bạn bắt đầu nhìn thấy những khoản lãi tăng lên theo từng tháng và nghĩ, trời ơi, cái này thực sự hiệu quả. Chính những cơ chế tâm lý từng khiến việc tiết kiệm trở nên bất khả thi, giờ đây lại khiến tiết kiệm trở nên gây nghiện. Đây là lúc mọi người bắt đầu làm những điều mà những người bạn đang túng thiếu của họ cho là điên rồ. Họ bắt đầu tìm cách tăng số tiền tiết kiệm mỗi tháng. Họ bắt đầu hào hứng với tiền hoàn thuế. Không phải vì có thể đem đi tiêu xài cho vui, mà vì họ có thể đầu tư số tiền đó và nhìn nó sinh lời thêm nữa. Họ bắt đầu nhìn những bữa tối đắt tiền không còn là phần thưởng xứng đáng, mà là cơ hội đang bị bỏ lỡ. Bộ não của bạn lúc này đã thay đổi hoàn toàn cách vận hành. Thay vì coi việc tiết kiệm là sự thiếu thốn, bạn bắt đầu coi việc tiêu tiền mới là thứ đánh cắp sự giàu có trong tương lai của bạn. Sự thay đổi tâm lý này mạnh đến mức nhiều người mô tả nó như một bước ngoặt làm thay đổi cả cuộc đời của họ vậy. Giống như cuối cùng họ cũng hiểu ra một bí mật, một thứ mà rất nhiều người khác chưa bao giờ nhận ra, và đây là phần tuyệt vời nhất. Càng có nhiều tiền để đầu tư sinh lời, bạn càng ít phụ thuộc vào khoản tiết kiệm hàng tháng của mình. Hãy nhớ lại lúc ban đầu, chúng ta khởi điểm với việc tiết kiệm 2,5 triệu mỗi tháng, một con số từng nghe bất khả thi, nhưng khi bạn đầu tư khoảng 1 tỷ 250 triệu đồng, với mức lợi nhuận 7% mỗi năm, số tiền đó tự động tạo ra khoảng 87 triệu 500 nghìn đồng mỗi năm. Con số này gần gấp 3 lần số tiền bạn tiết kiệm trong cả năm. Đến thời điểm này, bạn hoàn toàn có thể ngừng việc tiết kiệm mà tài sản của bạn vẫn tiếp tục tăng trưởng. Nhưng hầu hết mọi người không dừng lại ở đây. Họ trở nên quá phấn khích khi nhìn thấy giá trị tài sản ròng của mình tăng lên, đến mức họ tiết kiệm còn mạnh mẽ hơn trước. Bởi vì lúc này họ nhận ra một điều quan trọng rằng họ không chỉ đang tích lũy tiền bạc, họ đang xây dựng sự tự do. Tâm lý học lúc này trở nên còn thú vị hơn khi bạn hiểu được tiền thực sự đại diện cho điều gì. Hầu hết mọi người nghĩ rằng tiền là khoản mua sắm, nhưng người giàu hiểu rằng tiền là để mua sự lựa chọn. Khi bạn không có tiền tiết kiệm, bạn không có lựa chọn tài chính nào cả. Bạn phải chấp nhận công việc mà bạn có thể kiếm được, chứ không phải công việc bạn thực sự muốn làm. Bạn sống ở nơi bạn có đủ khả năng chi trả, chứ không phải nơi bạn muốn sống và bắt buộc phải sống. Bạn đưa ra quyết định dựa trên tháng này mình có trả nổi không, chứ không phải điều gì tốt cho tương lai của mình. Nhưng khi bạn tiết kiệm và đầu tư được 250 triệu đồng, 500 triệu đồng hoặc 1,25 tỷ đồng, bạn đột nhiên có rất nhiều lựa chọn. Bạn có thể chấp nhận những rủi ro mà người túng thiếu không đủ khả năng chấp nhận. Bạn có thể bỏ một công việc khiến bạn khổ sở và bực bội vì bạn đã có một khoản dự phòng an toàn. Bạn có thể đầu tư cho bản thân, khởi nghiệp, kinh doanh hoặc nắm bắt bất kỳ những cơ hội đòi vốn ban đầu. Đó là lý do vì sao những người giàu thường nói rằng 1,25 tỷ đồng đầu tiên là số tiền khó tích lũy nhất. Không chỉ vì lãi kép, mặc dù đó chắc chắn là một phần quan trọng, điều quan trọng hơn là chuyển biến tâm lý xảy ra. Khi bạn chứng minh được với chính mình rằng bạn có khả năng tạo dựng sự giàu có, từ ngay thời điểm đó, toàn bộ mối quan hệ của bạn với tiền bạc sẽ thay đổi hoàn toàn. Hầu hết mọi người không bao giờ trải qua được sự chuyển đổi này, bởi vì họ bỏ cuộc trong 10 tháng đầu tiên đầy khó khăn. Họ nhìn vào số tài khoản tiết kiệm ít ỏi của mình và nghĩ cách này không hiệu quả. Họ không nhận ra rằng họ chỉ còn cách vài tháng nữa là đến bước đột phá về mặt tâm lý. Bước đột phá có thể thay đổi toàn bộ quỹ đạo tài chính của họ. Những người vượt qua được vài chục triệu đồng đầu tiên sẽ khám phá ra một điều nghe có vẻ kỳ diệu, nhưng thực chất chỉ là sự kết hợp giữa toán học và tâm lý mà thôi.
Họ nhận ra rằng xây dựng sự giàu có không phải là hy sinh lớn lao mãi mãi, mà là hy sinh nhỏ nhặt trong một khoảng thời gian ngắn cho đến khi lãi kép bắt đầu làm phần lớn công việc. Nhưng đây là điều hiếm ai nói đến trong khi giải thích về lãi kép. Sức mạnh thực sự không chỉ nằm ở con số tăng trưởng, sức mạnh thực sự nằm ở cách nó thay đổi hành vi của bạn. Mỗi khi bạn tận mắt nhìn thấy nó phát huy tác dụng, những người xây dựng được sự giàu có không chỉ tiết kiệm tiền rồi quên đi. Họ trở nên ám ảnh với việc tối ưu hóa. Họ bắt đầu tìm cách tăng thu nhập để đầu tư nhiều hơn. Họ bắt đầu chú ý đến phí và thuế. Bởi vì họ hiểu rằng những khác biệt nhỏ tưởng như không đáng kể đó sẽ tích lũy thành con số rất lớn trong nhiều thập kỷ. Họ bắt đầu đưa ra quyết định tài chính dựa trên tương lai, chứ không phải dựa trên hoàn cảnh hiện tại và sở thích. Sự thay đổi về hành vi này sâu sắc đến mức nó ảnh hưởng đến mọi lĩnh vực trong cuộc sống của họ. Họ trở nên có chủ đích hơn trong cách sử dụng thời gian, vì họ hiểu rằng thời gian và tiền bạc gắn bó chặt chẽ với nhau. Họ bắt đầu suy nghĩ dài hạn về mọi thứ, không chỉ riêng về tài chính. Trong khi đó, những người bạn đang túng thiếu của họ vẫn đưa ra những quyết định tài chính giống hệt 5 năm trước, rồi tự hỏi tại sao mọi thứ chẳng thay đổi gì cả. Họ vẫn mua những bữa trưa mỗi ngày vì có khoảng 200.000 đồng thôi mà. Họ vẫn trả góp những chiếc xe hơi vượt quá khả năng chi trả vì khoản trả hàng tháng trông có vẻ ổn. Họ vẫn sống dựa hoàn toàn vào lương, dù đã tăng lương lên rất nhiều lần, bởi vì họ chưa bao giờ hiểu được sự khác biệt giữa trông có vẻ giàu và thực sự giàu. Điều thực sự khó chịu là phải chứng kiến những người bạn này liên tục than phiền về tiền bạc, trong khi họ không làm bất cứ điều gì để thay đổi tình hình tài chính của chính mình. Họ sẵn sàng chi khoảng 1 triệu đồng cho đồ uống. Họ có thể ngồi nhậu, ngồi cà phê lê thê suốt 3 tiếng đồng hồ, rồi quay sang nói rằng họ không đủ khả năng để tiết kiệm 500.000 đồng mỗi tháng. Họ mua một chiếc điện thoại trị giá hơn 25 triệu đồng trả góp, rồi lại nói rằng đầu tư thì quá rủi ro. Sự mâu thuẫn nhận thức này thật sự đáng kinh ngạc. Và đây là điều có thể khiến bạn cười hoặc chỉ biết thở dài, tùy vào hoàn cảnh hiện tại của bạn. Tại Việt Nam, rất nhiều người chi tiền cho cà phê trong một năm còn nhiều hơn số tiền họ có trong quỹ dự phòng khẩn cấp. Hãy dừng lại và nghĩ kỹ về điều đó một chút nhé. Mọi người thực sự gắn bó với thói quen uống cà phê mỗi ngày hơn là sự an toàn tài chính của chính bản thân họ. Rồi sau đó họ lại tự hỏi vì sao lúc nào cũng sống trong lo lắng về tiền bạc. Nhân tiện, đừng hiểu lầm ý tôi. Điều này không phải để chỉ trích những người thích uống cà phê. Vấn đề ở đây là hiểu rằng những quyết định tài chính nhỏ cũng tích lũy theo thời gian, giống như đầu tư vậy. Chỉ khác một điều, chúng tích lũy theo chiều hướng xấu. Ví dụ một ly cà phê latte khoảng 120.000 đồng mỗi ngày, 5 ngày một tuần sẽ cộng lại thành khoảng 31 triệu đồng mỗi năm. 31 triệu đồng đó biến mất vĩnh viễn, không mang lại gì ngoài sự thỏa mãn nhất thời của bạn và một chút tinh thần tỉnh táo ngắn hạn. Giờ hãy tưởng tượng nếu chính 31 triệu đồng đó được đầu tư với mức lợi nhuận trung bình 7% mỗi năm. Sau 10 năm, số tiền đó có trị giá hơn 430 triệu đồng. Sau hơn 20 năm, nó trị giá hơn 1,3 tỷ đồng. Thói quen uống cà phê mỗi ngày đó, thực chất nó đã khiến bạn mất đi hơn 1,3 tỷ đồng tài sản trong tương lai. Đến lúc này, việc pha cà phê ở nhà đột nhiên không còn giống một sự hy sinh quá lớn nữa, đúng không anh bạn? Nhưng đây là điểm mà hầu hết các lời khuyên tài chính đều bỏ qua. Các chuyên gia tài chính rất thích chỉ trích thói quen chi tiêu của người khác, nhưng họ không đào sâu vào những vấn đề tâm lý bên dưới. Họ sẽ nói với bạn rằng bỏ cà phê latte đi, mang cơm trưa từ nhà đi. Nhưng họ không giải thích tại sao não bộ của bạn lại chống lại những thay đổi đó và làm thế nào để bạn duy trì được chúng trong một thời gian dài hạn. Sự thật là hầu hết mọi người không chi tiêu vì tiền, họ chỉ chi tiêu vì cảm xúc mà thôi. Họ mua đồ ăn trưa bên ngoài vì họ ghét công việc của mình và 20 phút ăn trưa đó dường như là khoảng thời gian dễ chịu nhất trong ngày. Họ mua quần áo không cần thiết vì mua sắm giúp họ kích thích dopamine. Để tôi giải thích kỹ hơn cho bạn hiểu rằng dopamine là chất dẫn truyền thần kinh tạo cảm giác hưng phấn và phần thưởng tạm thời. Nó giúp họ thoát khỏi cảm giác buồn chán và lặp đi lặp lại trong cuộc sống. Họ đến quán bar, quán nhậu vì cảm giác cô đơn. Và việc tiêu tiền dường như là cách duy nhất để họ có đời sống xã hội. Hiểu được điều này là cực kỳ quan trọng, bởi vì bạn không thể giải quyết vấn đề cảm xúc bằng các phép tính toán tài chính. Bạn bảo một người đang mua hạnh phúc hãy ngừng tiêu tiền cũng giống như bảo một người đang chết đuối hãy ngừng bị ướt. Nó hoàn toàn bỏ qua vấn đề cốt lõi. Đây chính là lý do vì sao việc tích lũy 25 triệu đồng đầu tiên là khó khăn về mặt tâm lý đến như vậy. Bạn không chỉ đang thay đổi thói quen chi tiêu, bạn đang thay đổi toàn bộ mối quan hệ của mình với tiền bạc và cảm xúc. Bạn đang học cách tìm kiếm sự thỏa mãn trong việc trì hoãn thay vì niềm vui tức thời. Và đó chính là phần khó nhất của hành trình xây dựng sự giàu có. Bạn đang thay đổi những thói quen đã ăn sâu trong tâm trí suốt hàng chục năm, những thói quen luôn mặc định rằng tiêu tiền bằng cảm giác dễ chịu hơn. Những người thành công trong quá trình chuyển đổi này không chỉ dựa vào ý chí,
Họ làm được điều đó bằng cách thay thế thói quen tiêu tiền bằng thói quen tiết kiệm tiền, nhưng vẫn tạo ra phần thưởng tinh thần tương tự. Thay vì hào hứng khi mua một món đồ mới, họ bắt đầu hào hứng khi thấy số dư đầu tư của mình tăng lên. Thay vì cảm thấy vui vẻ khi tự thưởng cho mình một bữa ăn tối ở ngoài nhà hàng, họ lại cảm thấy vui hơn khi thêm được 2,5 triệu vào danh mục đầu tư của mình. Sự thay đổi tâm lý này mạnh đến mức nó thường xảy ra mà chính họ không hề nhận ra, cho đến một ngày họ kiểm tra tài khoản đầu tư của mình và chợt nhận ra họ hào hứng hơn với khoản lãi 5 triệu đồng trong danh mục đầu tư so với việc tiêu 5 triệu đồng để mua sắm. Đó chính là thời điểm mà việc tích lũy tài sản không còn mang cảm giác hy sinh, mà nó bắt đầu giống như một trò chơi mà bạn đang dần chiến thắng. Và đây là lúc toán học bắt đầu trở nên gần như phi lý, theo một cách rất tích cực. Khi bạn đã đầu tư khoảng 500 triệu đồng, số tiền đó có thể tạo ra khoảng 35 triệu đồng mỗi năm với mức lợi nhuận 7%. Con số này cao hơn tổng số tiền mà rất nhiều người chi cho cà phê, ăn trưa và các khoản mua sắm ngẫu hứng cộng lại. Lúc này, tiền của bạn đang thực sự hỗ trợ cho đời sống của bạn, trong khi nó vẫn tiếp tục sinh lời. Khi bạn đầu tư được khoảng 1,25 tỷ đồng, lợi nhuận hàng năm của bạn rơi vào khoảng 87,5 triệu đồng. Điều đó có nghĩa là bạn đang tạo ra hơn 7 triệu đồng mỗi tháng ngay cả khi bạn đang ngủ. Ở thời điểm này, các khoản đầu tư của bạn đang tạo ra thu nhập thụ động nhiều hơn so với số tiền mà đa số mọi người tiết kiệm được từ thu nhập chủ động của họ. Về bản chất, bạn đã tự tạo cho mình một công việc bán thời gian, không bao giờ xin nghỉ ốm, không bao giờ xin nghỉ phép và làm việc 24/24. Vậy đấy, tiết kiệm được 25 triệu đồng đầu tiên không chỉ khó vì phép toán, nó khó hơn vì bạn đang phải chiến đấu trực tiếp lại với lập trình cổ xưa của chính bộ não của mình, trong khi đồng thời xây dựng những con đường tâm lý hoàn toàn mới. Nhưng một khi bạn vượt qua được rào cản đó, lãi kép và tâm lý kép sẽ cùng nhau biến việc xây dựng sự giàu có trở nên gần như tự động. Sự lựa chọn là của bạn. Bạn có thể tiếp tục viện cớ rằng điều này sẽ không hiệu quả với mình, hoặc bạn có thể bắt đầu một cuộc chiến khốc liệt nhưng ngắn ngủi chống lại những thôi thúc quen thuộc của chính bản thân. Con người triệu phú trong tương lai của bạn đang chờ đợi bạn.